Bây giờ mình sẽ làm tới dạng cơ bản thứ tư. Với cái hàng đầu tiên, magic ring sẽ là 5 mũi móc đơn. Đây, dạng thứ tư. Hàng đầu tiên bạn sẽ móc cho mình là 5 mũi móc đơn. Một, hai, ba, bốn, năm. Đây là 5 mũi móc đơn. Kết thúc cái vòng này bằng một mũi trượt. Và bạn đánh cho mình một bính. Rồi, vòng thứ hai ta sẽ làm mỗi chân là một mũi tăng. Nó biết lặp lại 5 lần nha. Vậy thì vòng thứ hai này mình sẽ có là tất cả là 10 mũi móc đơn. Đánh dấu chân đầu tiên. Rồi, đầu mũi tăng đầu tiên ở chân đầu tiên nhé. Một, hai mũi móc đơn trên cùng một chân. Hai mũi móc đơn trên cùng chân kế tiếp. Tương tự các chân còn lại mình làm giống y chang những chân đầu tiên. Kết thúc bằng một mũi trượt. Bây giờ tới hàng thứ ba, bạn sẽ thực hiện là
một mũi đơn, sau đó kế tiếp là một mũi tăng, lặp đi lặp lại 5 lần. Bạn sẽ được tổng cộng ở hàng thứ ba là 15 mũi móc đơn. Đánh dấu cái chân móc đầu tiên nhé. Một mũi đơn ở chân đầu tiên, một mũi móc đơn ở chân đầu tiên, chân kế tiếp là một mũi móc đôi, lặp lại mũi móc đơn ở chân đầu tiên, chân thứ hai thì là một mũi móc đôi, mũi móc đơn, mũi móc đôi, mũi móc đơn nè, kế tiếp là móc đôi, kết thúc cho cái vòng này bằng mũi trượt. Dòng thứ tư bạn sẽ thực hiện là chân đầu tiên là 2 mũi móc đơn, chân kế tiếp là một mũi tăng và lặp lại 5 lần. Bạn sẽ được ở hàng thứ tư này là 20 mũi móc đơn tất cả. Đánh dấu chân móc thứ nhất của hàng thứ tư nha. Một chân đầu tiên, một móc đơn, chân thứ hai, một móc đơn. Ở chân thứ ba bạn sẽ thực hiện mũi tăng, một móc đôi, chân còn một chân, lặp đi lặp lại giống như lần này ở những chân còn lại. Một đơn, hai đơn, chân thứ ba là đôi, một, hai móc đôi trên cùng một chân, một đơn, hai đơn, ba đôi, một móc đơn, hai móc đơn, ba móc đôi, một đơn, hai đơn,
gỡ đánh dấu ra. Kết thúc vòng thứ tư bằng một mũi trượt. Nha. Hàng thứ 5 bạn sẽ thực hiện ở chân đầu tiên là ở 3 chân đầu tiên là 3 mũi móc đơn. Chân thứ tư là mũi tăng gồm 2 mũi móc đôi. Lặp đi lặp lại 5 lần và tổng cộng bạn sẽ được 25 mũi móc đơn. Đánh dấu. Chân thứ nhất. Bây giờ thực hiện 3 mũi móc đơn ở 3 chân đầu tiên. Một mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn, 3 mũi móc đơn. Chân thứ tư bạn sẽ thực hiện mũi tăng gồm 2 mũi móc đơn. 1 2. Lặp lại giống phần đầu này. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn, 4 tăng, 1 đơn, 2 móc đơn, 3 móc đơn, 4 tăng, 1 đơn, 2 móc đơn, 3 móc đơn, 4 tăng, 1 đơn, 2 móc đơn, 3 móc đơn, 4 tăng. Kết thúc hàng thứ 5 bằng một mũi trượt. Đây hoàn tất đến hàng thứ 5 thì cái dạng này bạn sẽ thấy là như vậy, nó hơi bầu hơn, rút là cái phần magic ring ở giữa ha, cái lỗ nó bít lại đây. Dạng này bạn sẽ thấy là làm sao, nó sẽ mo tròn nhiều hơn, độ mo tròn của nó nè, bạn thấy không? Mo tròn nhiều hơn. Vòng magic ring càng nhỏ thì độ nhỏ nó bạn sẽ nhìn càng rõ. So với cái vòng
thứ ba thì nó sẽ mo nhiều hơn. Đây, đây nè, dạng này dạng thứ ba với cái vòng thứ nhất là 6 mỗi móc đơn, bạn sẽ có độ mo là như thế này. Còn cái này là với vòng magic ring là 5 mỗi móc đơn thì bạn sẽ có dạng này. Mình thấy rõ ha. Cái này bạn sẽ nhìn thấy rõ cái độ mo của từng dạng.